Ở tập trước nhóm Tần Thiên vừa thoát nạn do núi lửa hoạt động trở lại, mọi người về doanh trại lại tiếp tục đóng thuyền. Thoát cái mùa đông lại đến, mọi người lại đón giao thừa. Ngày lên thuyền ra khơi, nhóm anh đã hạ được con quái vật Leviathan, vượt mây tích điện thời không cao hẳn 10 mét, rồi lại gặp một con thuyền ma trong xương. Do tàu địch không phản hồi lại, Tần Thiên buộc phải hạ bệ nó trước khi nó tiếp cận tàu của anh. Sau khi bắn về phía nó bỗng mở pháo và súng bắn, làm ai lấy cũng hoảng sợ. Mọi người nằm xuống né mà không thấy động tĩnh gì, lại còn tưởng chúng bắn lệch. Ohama báo cáo đạn đã xuyên qua thân tàu phá hiểu, anh ra kiểm tra không thấy gì. Biết chắc là ảo ảnh tạo ra, khi quả đạn đang chuẩn bị bay tới anh đứng lên cản bằng thân. Cả Kata và Nick đều hét lên Tần Thiên cẩn thận, mặt mày đều tái xanh lại khi thấy anh đỡ nó bằng bụng. Azuba run rẩy nãy giờ không nói được gì, mãi mới hỏi Tần Thiên có sao không. Tần Thiên kêu mọi người đứng dậy cả đi, đây là do ảo ảnh tạo ra. Mọi người lúc này mới hoàn hồn, không ngờ lại may mắn nhìn thấy ảo ảnh hiếm có này. Bên thấy Diệp Lâm giải thích một tràng cho Nick theo kiểu định nghĩa, ảo ảnh là một hiện tượng quang học tự nhiên xuất hiện dưới dạng ảnh ảo, ở những nơi khác sau khi ánh sáng phản xạ của một vật thể bị khúc xạ bởi khí quyển. Mà Nick vẫn không hiểu. Bên lại ra giải thích đơn giản hơn, bên ví dụ cái bóng chúng ta chiếu trên mặt đất, ảo ảnh thông qua phương thức đặc thù hơn để chiếu ra cái bóng. Nick mới hiểu đại khái nó chính là cái bóng. Bỗng nó lướt ngang qua. Bên, Jessica và Diệp Lâm vẫn chưa hiểu được lý do sao nó có thể di chuyển, thậm chí còn làm ra phản ứng nào đó. Đúng là cảnh tượng tự nhiên hiếm có chưa được con người phát hiện. Hề, giờ những ai xem thì đều biết hết rồi nhé các nhân vật. Sau khi sương tan thì tàu U Linh cũng biến mất. Phá hiểu vẫn tiếp tục không ngừng nghỉ tiến đến bán đảo số 3, còn các tộc nhân sau đó không ngừng nói ảo ảnh. Nhóm anh thỉnh thoảng gặp phải mưa gió cùng phong không nhằm nhò vì dựa vào Phá hiểu và kinh nghiệm lái tàu của Jessica cũng có thể nhẹ nhàng vượt qua. Từ ngày Phá hiểu rời khỏi đảo đã tròn 1 tháng, bộ lạc Laza đã sớm quen thuộc cuộc sống trên biển. Ngoài ăn uống ra mọi người phải ăn cá nướng, cá hấp, cá trưng, kho, nấu, vân vân, đã khiến mọi người nhớ cuộc sống trên hoang đảo ngày trước. Mặc dù còn thịt heo khô và đồ hộp nhưng ai lấy đều biết để dành cho sau này. Mọi người bắt đầu không biết làm gì hết đứng lại ngồi, Azuba còn hét lên chán quá đi. Tần Thiên thấy vậy nói, với tộc trưởng sẽ làm 2 đội huấn luyện những người khác thành chiến sĩ thay phiên nhau, dù gặp bất kể tình huống gì cũng có nhân thủ ứng phó tự bảo vệ mình. Anh thấy ông ta tỉnh bơ thì chỉ thẳng mặt phải giúp chớ đừng nói xong phủi mông đi. Anh thấy ở bộ tộc Laza nếu muốn thành chiến sĩ, ở lễ trưởng thành một mình đưa một con sói hoặc hung thú mạnh hơn sẽ được công nhận. Mà sói là động vật theo đàn, muốn săn một con sói, thực tế là đối diện với một đàn sói, đây là kiểm tra toàn diện về chiến lực, trí tuệ, kinh nghiệm đi săn của một người. Tự dưng anh nhớ đến khuôn mặt ngây ngô của Azuba, anh không biết sao anh ta có thể thông qua được. Tần Thiên và tộc trưởng thảo luận rất lâu về tiêu chuẩn đánh giá. Các tộc nhân chỉ cần đánh bại một trong 3 con sói, hoặc kiên trì hơn nửa giờ trong 3 con sói thì thành chiến sĩ. Một mũi tên trúng 2 đích, tộc nhân vừa có lợi mà đàn sói cũng có cơ hội nâng cao. Khi biết chuyện này, các tộc nhân hoan hô không ngớt, vì trở thành chiến sĩ là điều vinh quang nhất trong đời họ. Kiểm tra bắt đầu vào 1 tuần sau, ngoài mấy người già như trưởng lão Hamen và mấy đứa nhỏ như Enlu ra, tất cả tộc nhân đều tham gia. Mọi người kiên trì tròn 1 tháng dù nắng mưa họ vẫn tập luyện. Cuối cùng có 13 người thành chiến sĩ. Lúc đó cơ thể của họ cũng đã 6 múi, cơ bắp săn chắc. Còn những tộc nhân không được chọn, bên để bọn họ đi học bắn cung với anh em Pokuma, nâng cao chiến lực toàn thể. Diệp Lâm cũng muốn học bắn cung, anh liền đồng ý dạy cho cô. Đầu tiên anh cho cô bắn thử để biết thực lực của cô tới đâu và sai những gì. Anh tận tình đứng ra cầm tay chỉ bảo cô, kéo dây nắm chắc, tư thế đứng phải thoải mái nhất. Trong khi đó nhóm của Pokuma đang tập một tay kéo xô nước đẩy phải 100 lần. Diệp Lâm ngây thơ hỏi bên sao cô không phải tập như họ, thì anh lấy cơ tập cơ bản trước chứ cô, mà tập tự dưng 2 cánh tay có cơ bắp khiến anh không chịu nổi. Ở đuôi thuyền, tộc nhân thông qua kiểm tra đang phát thế công kích mãnh liệt về phía 3 người Kata, Nick và Zana. Nick đã quật ngã một người do phòng ngự 2 chân trống. Còn Zana thấy một người chạy loạn thì cũng không tránh được khiên của anh. Còn Kata cũng đang chỉ dạy một người làm sao một kích có thể chém trúng đối thủ. Lúc Diệp Lâm nghỉ ngơi, Tần Thiên đã tập luyện cùng trưởng lão rèn đấm đá, phòng thủ rèn giũa kỹ năng chiến đấu vì lúc trước đối đầu với So Monson kinh nghiệm của anh quá yếu kém. 1 tháng sau, trong ngày âm u, Jessica đang lái tàu, cô nhìn thấy một hòn đảo. Cô nhắc nhở mọi người đã kết thúc du lịch, chuẩn bị cập bán đảo số 3, họ sẵn sàng chuẩn bị tâm lý. Đã chinh phục được một lần, rồi thì sợ gì lần này nữa. Tàu Phá hiểu cách mây tích điện thời không còn 100 mét. Mọi người đã vào vị trí của mình chuẩn bị nín thở chờ đợi. Mưa bão kèm những tia sét và sóng biển gào lên, như muốn cuốn tất cả mọi thứ trên mặt biển chìm xuống đáy. Jessica đã rất hưng phấn khởi động bánh xe chèo toàn tốc độ. Nửa tiếng sau khi tàu đã đi qua mây tích điện, Ohama đã nhòm thấy một hòn đảo. Lúc đó trời xanh mây đẹp, mọi người hò reo vui mừng vì đã ở lâu trên thuyền rất nhàm chán. Tần Thiên tưởng mất nửa năm nhưng không ngờ chỉ mất 3 tháng đã tới. Khi tàu chuẩn bị sắp đến hòn đảo, nhóm chiến sĩ phụ trách do thám dò đường trước, đi bằng xuồng gỗ tự khoét. Enlu đang không biết mọi người đang làm gì, thì được chị Jessica giải thích vì xung quanh hòn đảo gần nước cạn, tránh tàu bị đụng phải đá ngầm nên phải cho xuồng nhỏ thăm dò trước. Sau khi đi theo đường của xuồng gỗ mọi người, ở trên tàu nhìn thấy nhiều cây mọc thẳng trong nước mặn lại tưởng có nhiều thức ăn. Được Jessica cho biết đà rừng cây đước.
Cô không biết đang ở khu vực nào liền hỏi Tần Thiên. Tần Thiên thấy chiếc nhẫn không có định vị, nhưng anh nghĩ ra kế tìm kiếm từ khóa rừng cây đước thì sẽ xác định được vị trí đang đứng là ở đâu. Vị trí mà nhẫn hiện rừng mưa nhiệt đới rừng mưa khu D3. Jessica chán nản khi biết đây là rừng mưa. Tần Thiên đề nghị đổi nơi khác để lên đất liền. Rừng mưa nhiệt đới là môi trường sinh thái nhiều chủng loại sinh vật nhất trên lục địa, rắn rết bọ cạp, độc vật mãnh thú cực kỳ nhiều. Dù là nhà thám hiểm đầy đủ vũ trang cũng không dám mạo hiểm đi sâu vào, đừng nói phải xuyên qua rừng mưa Amazon này, nên bờ ở đây không phải là một ý hay. Jessica tán thành ý kiến. Cô hỏi anh xem thử gần đây có nơi nào không đi hiểm. Tần Thiên mở nhẫn xem, cho biết đồi núi gió Mùa Ôn Đới chính là khu bên cạnh, là điểm dừng chân thích hợp nhất. Sau đó Tần Thiên đã nhanh chóng báo với mọi người tin tức này, bọn họ không vội vàng xuất phát, mà nghỉ ngơi một đêm mới men theo bờ biển tiếp tục hành trình. Theo dữ liệu trong chiếc nhẫn, vị trí nơi này họ đang đứng nằm ở trung điểm của bờ biển khu D3, rừng mưa. Rừng mưa nhiệt đới cách khu A một đồi núi giống Mùa Ôn Đới hơn 400 km, nếu thuận gió khoảng 3 ngày sẽ đến nơi. Ngược gió với tốc độ thấp nhất của phá hiểu cùng lắm cũng 7 ngày đường. Azubaba và tộc trưởng đã chán ở thuyền lắm rồi, rất nóng lòng muốn lên bờ. Sáng sớm ngày thứ 7, con thuyền vẫn nước trên biển, Tần Thiên thấy kỳ quái, theo kế hoạch thì phải đến nơi rồi nhưng vẫn là rừng cây đước. Diệp Lâm nghĩ có khi nào đã tới rồi mà lại không biết không, Jessica cũng không rõ vì bên ngoài chỉ có rừng cây đước. Bỗng Pokuma phát hiện cảnh tượng rất quen, nên kêu mọi người ra xem. Tần Thiên lại tưởng anh ta phát hiện có đồi núi, mọi người ra nhìn thì thấy cảnh tượng rất quen mắt, anh khẳng định nơi này chính là điểm dừng chân đầu tiên mà mọi người đến. Sau khi thả neo, và giờ này đang là giữa trưa, mặt trời phát ra hơi nóng mạnh mẽ, ba người Tần Thiên trong phòng điều khiển vẫn cảm thấy sau lưng phát lạnh. Cả ba vẫn nghĩ là khu vực địa hình khác nhau sẽ xen kẽ lẫn nhau, không ngờ đại lục lớn như vậy mà chỉ đi vòng quanh mất 7 ngày. Tần Thiên phải làm rõ chuyện này thì mới tiếp tục đi được. Họ đã bàn bạc với nhau rất lâu và cuối cùng đưa ra 3 giả thiết. Giả thiết thứ nhất là họ đã gặp phải ma che mắt trên biển, khiến mọi người đi lòng vòng ở khu vực bờ biển. Giả thiết thứ hai là bản đồ xuất hiện sai sót, chiếc nhẫn đã đưa ra chỉ dẫn sai lầm. Giả thiết thứ ba, sinh quyển 3 đã bị sụp đổ trong sự cố thí nghiệm trước, còn lại khu rừng mưa đới thứ 3 này, Tần Thiên phải đi một chuyến, trong tình huống không có thiết bị tương ứng họ cũng không thể đi chứng thực. Mọi người ở trên tàu hô nhau khi nhìn thấy con khỉ kỳ lạ, móng của nó dài. Tần Thiên và Jessica cũng chạy ra, thì thấy đây không phải là khỉ mà là con lười, nhưng nó biết bơi tốc độ nhanh hơn khi leo cây. Tần Thiên còn nhớ là chúng chỉ leo xuống khỏi cây khi đi vệ sinh và đi tìm bạn tình, sao giờ đây nó lại bơi trên biển. Jessica cho mọi người biết, con lười là loài động vật sống đơn độc trong tự nhiên, và chỉ tụ tập lại khi chúng đang tán tỉnh. Đa số con lười chọn giao phối vào cuối mùa mưa, đầu mùa hạn vì lúc đó thức ăn dồi dào nhất. Con lười cái sẽ phát ra âm thanh gọi mời sắc bén, con đực sẽ tiếp cận con cái la hét. Trong khoảng thời gian này, những con lười đực không còn lười biếng nữa. Để sinh sản con cái, những con lười đực thậm chí sẽ đi khắp vịnh. Sau khi được Jessica giải thích thì mọi người quyết định không ăn thịt nó nữa, mặc dù nhìn có vẻ rất ngon. Làm cả ba không biết nói gì, không ngờ mọi người chỉ nghĩ đến ăn. Jessica đề nghị đợi sau khi thủy triều xuống, rừng Đức rất náo nhiệt làm ai cũng xung phong muốn xuống tàu. Mọi người đợi đến chiều tối khi nước rút, sau khi cập bờ, Tần Thiên vui sướng khi được đứng trên mặt đất. Tộc trưởng và Azuba nhanh nhẩu chạy ngay thì bị ngã chổng 4 vó lên trời. Diệp Lâm thấy vậy nhắc nhở mọi người bùn dưới chân rất trơn phải cẩn thận. Jana cũng ngắn ngẩn liền đánh trống lảng kêu mọi người thử sang kia xem. Lũ trẻ tình cờ nhìn thấy một con cua đá, nó có mắt rất dài, một càng to màu đỏ và một càng nhỏ nhìn rất lạ, liền cầm chân nó chạy tới khoe với chị Jessica. Jessica kêu Enlu cẩn thận bị kẹp tay. Con cua lúc này nó rất khó chịu, có gì mà kỳ lạ đâu. Diệp Lâm còn liên tưởng nhìn nó rất giống ngài Ca Giáp. Bên cho cô biết, Ca Giáp là cua đỏ đảo Giáng sinh, con này là cua Uka Aquata. Còn hai anh em nhà Pokuma thấy một quả dài thườn thượt hình que màu nâu trên cây, đang không biết có ăn được không thì được Jessica cho biết đây là hạt, là ô liu biển đỏ. Hầu hết các loại thực vật rừng ngập mặn đều thuộc loài Viviparous, hạt của chúng bắt đầu nảy mầm trên cây trước khi chúng rời khỏi cơ thể mẹ và phát triển thành các lá dạng hình que. Sau khi lá mầm phát triển đến một mức độ nhất định, chúng tách ra khỏi cây mẹ và rơi xuống lớp phù sa trên bãi biển. Sau vài giờ chúng có thể bén rễ trong lớp phù sa và phát triển thành cây mới. Ohama mục đích muốn biết có ăn được không. Cuối cùng biết không ăn được thì đáng tiếc, khi Tần Thiên nói nó ăn được khi còn xanh, to bằng ngón tay cái, được gọi là mắm biển nấu với canh ngao thành món ngon hiếm có, thì mọi người nhao nhao đi tìm, còn thề nhất định phải tìm bằng được quả đó để ăn thử. Tần Thiên thở dài chán, vì mọi người là một đám háo ăn, không bao lâu mọi người đã tìm được loại quả màu xanh đó. Tần Thiên biết mọi người nhiều ngày lênh đênh trên biển do đã ăn ngấy thức ăn trên thuyền, nên muốn đổi khẩu vị là chuyện bình thường, chấm ai lấy cũng hái nhiều đến nỗi phải lấy áo đựng. Xong mọi người tích cực cào ngao sỏ và đi bắt cua. Ở bên trong tàu ô cửa sổ hắt ra ánh sáng, mọi người không ngừng ngồi ăn hết bát này đến bát khác, còn khen lấy khen để khi chưa từng ăn canh nào tươi ngon như vậy. Diệp Lâm cũng vậy, cô vừa cầm bát vừa tưởng tượng vị ngọt nồng đậm, như cảnh cô quay về trên bãi biển bị nước biển đập vào phê quá. Jessica cũng vậy, cô ý ăn thịt cua chắc mềm nõn nà lại liên tưởng cô đang ăn thạch rau câu Long Hải bên trong chứa đầy nước ép hoa quả cực kỳ ngọt ngào. Tần Thiên ngồi ăn cùng mà thấy hai cô như vậy, cũng biết mà không nói lên lời vì lần trước ăn kem mà hai cô này tả ghê quá. Ai nấy cũng đều ăn no. Riêng Azuba bụng căng tròn như quả bóng, anh ta ngồi xoa xoa bụng cho dễ thở và dễ tiêu. Tộc trưởng cũng vậy, ông ta ăn đến nỗi ăn không nổi nữa mới thôi.
Jessica khuyên rừng mưa Amazon đầy rẫy nguy hiểm khi đi trinh sát, nên mọi người đều đi theo anh cho an toàn. Tần Thiên ra ý, người già, trẻ nhỏ và phụ nữ nên ở lại tàu và một số chiến sĩ coi. Chuyến này anh đi cấp tốc nên hơi mất thời gian, để chọn vật tư để đảm bảo những thứ mang theo đều hữu ích nhất, tránh lãng phí. Trong thời gian tiếp theo, anh vẫn ngồi nghĩ tiếp. Còn Diệp Lâm chỉ huy tộc nhân may quần áo bó chân chiết túi và giày cao cổ. Jessica thì hái bạc hà tinh luyện thành tinh dầu để đuổi muỗi. Sáng sớm hôm sau, Sadio và chỉ có mấy chiến sĩ quen thuộc chèo thuyền nhỏ đi cùng Tần Thiên. Anh đã xem bản đồ, chọn nơi tiếp cận lục địa gần nhất, chỉ cần ngồi thuyền theo dòng sông của lục địa tốc độ nhanh hơn rất nhiều so với đi bộ trên cây nước. Sadio dẫn đường, thuyền của anh đi đầu, mọi người đi theo sau. Nửa tiếng sau, khi dòng sông bị chắn bởi cây đức khiến anh ngạc nhiên không ngờ nó đã thay đổi. Anh lệnh mọi người xuống thuyền, dẫm lên thân cây để đi vì giờ đã là trưa, nếu thay đổi con đường sẽ lãng phí thời gian. Sau khi dẫm lên cây đước, mà đi thì Men thấy trên thân cây có bùn đất và rong rêu, Men kêu mọi người phải cẩn thận. Nick ngạc nhiên khi thấy trên cây xuất hiện cá. Cá thòi lòi là một loại cá thuộc họ cá bống tượng, là loài cá nhỏ sống gần bờ ôn đới ấm, thích sống ở vùng nước lợ cửa sông, bến cảng và vùng ngập mặn, đào hang và các loại tảo cát đáy. Chúng dùng phổi hô hấp, có cơ ngực cường tráng, có thể bò trên cạn cũng có thể leo cây. Mọi người bất ngờ, Azuba chỉ nghĩ nó có ngon không thôi. Bỗng sói đen vừa định đớp cá, nó đã nhanh chóng né và bò ngược lên cao. Azuba mới bỏ ý định ăn cá. Anh kêu mọi người nhanh lên, phải lên bờ trước khi trời tối. Adio dẫn đường trước. Trời cũng đã sắp lặn, Pokuma bỗng thấy đất liền kêu anh xem. Mọi người cuối cùng cũng đến và còn khoảng 2 tiếng nữa trời tối, nhóm anh đành tìm chỗ qua đêm, đợi ngày mai sẽ đi sâu vào rừng mưa. Mọi người đang chuẩn bị bỏ đồ, thì sói đen ngửi nó thấy có nguy hiểm liền gầm gừ cảnh báo mọi người. Kata ngửi thấy một mùi nước tiểu rất nồng rằng đã đi vào địa bàn của một loài dã thú. Tần Thiên nghĩ ngay anh ta có mũi chó mới ngửi thấy mùi, trong khi đó mọi người không ngửi thấy gì. Bỗng một con báo đốm xuất hiện. Báo đốm Mỹ còn được gọi là sứ châu Mỹ, là loài mèo lớn thứ 3 còn tồn tại. Bề ngoài của nó trông giống báo hoa mai nhưng giống hổ hơn, và có đuôi ngắn hơn. Thích sống trong những khu rừng mưa nhiệt đới cây cối rậm rạp, đầm này ngập nước theo mùa và những nơi giàu nước khác. Giống như hổ, chúng là loài mèo thích bơi, thích một mình, ngủ đông và tấn công những kẻ săn mồi. Jana tưởng đây là con sư tử nhưng thấy kỳ lạ, sao trên người nó có nhiều chấm lạ quá. Tần Thiên nói cho mọi người biết nó là báo đốm, không có sở trường đánh lén nhưng nguy hiểm hơn sư tử nên mọi người cẩn thận. Bỗng nó tiểu ngay, trước mặt mọi người làm tất cả đơ hình khi nó tuyên bố lãnh thổ, trước bàn dân thiên hạ. Sau khi tiểu xong nó nhìn mọi người rồi gầm gừ. Tần Thiên kêu sói đen đi nói với nó địa bàn này nhóm anh sẽ trưng dụng, thì bất ngờ nó vừa gầm vừa lao đến mọi người. Trời đã tối, mọi người phân công cắm lều và nhóm lửa, vì đều là người có kinh nghiệm dã ngoại phong phú. Trước khi trời tối đã dựng xong, họ chuẩn bị thưởng thức thịt báo đốm Mỹ. Aruba đang ngồi đợi cái đùi của nó chín, miệng đã không ngừng nhỏ dãi. Tần Thiên thì thấy nó khô và tanh không có gia vị, anh thấy không ngon. Kuma thấy vị tạm được, Nick thấy khá ngon, còn Kata vừa cầm đùi nó ăn, thì thấy cứ lấp đầy bụng là được. Ai dễ nuôi như Kata không ạ? Điểm danh cho admin biết với ạ. Sau khi ăn uống đơn giản, mọi người nhanh chóng vào lều nghỉ ngơi. Để lại Mắt Trắng và Sadio ở ngoài gác đêm, rừng mưa nhiệt đới ban đêm náo nhiệt hơn ban ngày, âm thanh các loài dã thú nổi nên vì vậy mọi người ngủ không được sâu giấc, nửa tỉnh nửa mê. Trời đã sáng thì nhóm Tần Thiên bắt đầu dọn dẹp cất lều và lấy nước xương rồi bắt đầu đi tiếp. Kata xung phong đi đầu cầm dao phạt cây bụi ngáng đường. Trong rừng mưa thật sự quá nóng bức, mồ hôi không ngừng túa ra, quần áo dính chặt lên người rất khó chịu. Bỗng Tần Thiên thấy Kata bị một con rết bò lên chân. Hệ thống hiện lên thông tin, rết khổng lồ Amazon, bình thường cơ thể có màu đỏ, phân bố chủ yếu ở các quốc gia và khu vực thuộc lưu vực sông Amazon, cùng đứng thứ 3 với rết khổng lồ Galapagos. Nó dài tới 25 đến 30 cm, có độc tính cao, có thể gây mẩn đỏ, sưng tấy, bỏng rát và viêm hạch bạch huyết. Tuy nhiên phản ứng toàn thân nhẹ và có thể bị ớn lạnh, sốt và mạch đập, co giật, vân vân. Trường hợp nặng thậm chí có thể dẫn đến tử vong. Tần Thiên hét lên ngay, mọi người đứng yên, tuyệt đối đừng động đậy. Anh kêu Kata đừng sợ hãi vì trên chân anh có một con rết khổng lồ Amazon, vì vậy anh phải đứng yên. Sau khi nó bỏ qua chân Kata, Tần Thiên lấy dao đâm nó một phát. Nó đau đớn cong người lên. Azuba tá hỏa khi thấy nó quá to, còn Jana nhìn thấy răng của nó là giày sẽ bị cắn xuyên qua. Nick khen Tần Thiên phát hiện kịp thời. Tần Thiên dặn mọi người cẩn thận, phải cảnh giác hơn nữa. Sau khi đi trong rừng một lúc lâu, thì mọi người đã ra khỏi cánh rừng có một bãi đất trống. Mọi người nghỉ ngơi chút rồi lại đi tiếp. Bỗng có muỗi xuất hiện, chúng chích vào những nơi da được phơi bày, thậm chí còn xuyên qua áo quần khiến mọi người khó chịu. Còn Azuba được một đàn muỗi tấn công, chắc ăn nhiều máu thơm dễ chích nên chúng tấn công. Tần Thiên ném cho anh ta và mọi người bình bạc hà để đuổi muỗi. Muỗi thích môi trường nóng ẩm, đến gần trưa, nhiệt độ ngày càng cao muỗi sẽ càng nhiều. Sau khi mọi người bôi thì muỗi đều bay đi hết. Bỗng Kata dừng chân vì anh nghe thấy tiếng nước chảy. Lúc này mọi người mới dừng chân thì nghe thấy tiếng nước, riêng Tần Thiên thì không nghe thấy gì. Sau khi đi tới đó, mọi người thấy một dòng sông, anh không biết là nước ngọt hay mặn, định cho sói đen đi thử, thì Azuba đã báo cáo là nước ngọt, còn ngọt mát, bảo mọi người mau đến uống. Tần Thiên cũng cạn lời. Kata ra dã một cú vào đầu anh ta vì tội tùy tiện uống nước hoang dã. Tần Thiên mở ngay chiếc nhẫn vì dựa theo dòng sông để xác định vị trí, thì nó không có gì.
trời cũng sắp tối, nên anh quyết định qua đêm ở ven sông. Ven sông ngoài đá sỏi ra thì chính là cành khô lá úa. Nhóm thần tiên không cần phải dọn dẹp xung quanh như đêm đầu tiên. Chỉ mất nửa tiếng, bọn họ đã dựng lều qua đêm xong. Giải quyết xong vấn đề ngủ, tiếp theo là phần ăn tối. Anh thấy tục ngữ có câu nói rất đúng, dựa núi ăn núi, dựa nước ăn nước, vị trí ven sông đương nhiên phải ăn cá. Nick thấy cá rất nhỏ, cô phải bắt 100 con mới đủ. Mà bắt cá nhỏ hơi khó, Pokuma lại nghĩ giá như có lưới thì tốt. Kata lại khuyến khích mọi người đi bắt dã thú, hay sư tử gì đó làm Tần Thiên sợ hãi, như thể anh ta chỉ cần đi ra sau vườn bắt con gà vậy. Tần Thiên bất ngờ thấy rau răm, thân thảo, sống ở gần nước, trong mương nước, hoặc nơi ẩm ướt. Một vị trung dược truyền thống, cũng dùng để ngăn các loại côn trùng có hại, sau khi nghiền nát nó bỏ vào trong nước, cũng có thể làm tê liệt cá nhỏ. Anh kêu mọi người chọn ăn cá. Một vài người giã nát rau răm, một vài người đi xây be. Pokuma nghi ngờ chỉ làm vậy mà cá tự nổi lên. Sau đó bên cầm rau răm đã giã nát bỏ vào sông rồi đợi. Một vài con cá đã bắt đầu bị tê liệt như bị trích điện rồi tự nổi lên, cứ thế sau đó nổi lên hàng loạt. Mọi người đã có một bữa cá nướng ít xương và mùi vị khác với cá lúc trước mọi người ăn. Tần Thiên cho biết đây là cá rô phi, loài cá thuộc tính nhiệt đới. Đối với khí hậu của bán đảo số 2 mà nói thì không thể sinh tồn được, nên mọi người chưa từng ăn là phải. Nên không ngờ tài nguyên trong dòng sông lại phong phú như vậy, không đến 1 tiếng đã bắt được hơn 200 con cá nhỏ một bữa ăn không hết. Bỗng anh nhìn thấy một người nằm úp mặt vào nước máu chảy đỏ cả một vùng. Tập phim đến đây thôi. Đừng quên cho mình một like và một lượt đăng ký để cổ vũ mình nhé. Lạnh rồi, mọi người nhớ giữ gìn sức khỏe nữa nha.